chào mừng tất cả quý vị, chúng ta đang cùng đến với chương trình Người kết nối. Với một câu hỏi là vì sao bạn đến Việt Nam? Bạn đến Việt Nam vì một mục đích, lý do gì, và cái điều hấp dẫn ở Việt Nam đã níu chân bạn ở lại đây đó là gì? Và chúng ta sẽ tiếp tục với câu chuyện về một người nước ngoài đã quyết định chọn Việt Nam là quê hương thứ hai của mình. Và trước khi gặp gỡ nhân vật của chúng ta ngày hôm nay, mời quý vị chúng ta sẽ cùng gặp gỡ ba người kết nối. Đầu tiên chúng tôi xin được giới thiệu Thúc Lĩnh Lincoln. Đẹp trai. Dạ, em chào các anh chị. Sao mà em giới thiệu ai mà Miko lố vậy cưng? Em nói đẹp trai thôi mà. Đẹp trai thì ở đây cả hai đều đẹp như nhau, em không cần phải bộc lộ cái thái độ cảm xúc của mình. Em quen. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng chào đón người kết nối thứ hai, một người trẻ, đẹp và rất dễ thương. Xin được giới thiệu MC Thanh Thảo. Biết mà. Cảm ơn Khang. Dạ. Và mặc dù là có trẻ hơn chị Thảo vài tuổi, nhưng so ra thì khi ngồi kế nhau chúng ta cũng thấy họ cũng xem cũng chạc bằng nhau. Chúng tôi xin được giới thiệu đó chính là MC Miko Lan Trinh. Thì đây cũng là lần đầu tiên mà em là người kết nối, cho nên là thường em rất sến, em rất thích những cái câu chuyện đẹp. Em rất gì? Rất là hơi sến. Sến em sến. Em thích những cái câu chuyện hơi đẹp và những cái lý do là tại sao về Việt Nam. Thì đi đường này em thấy rất là thú vị. Mà cái nhân vật này có một cái cũng liên quan với em, cho nên em cũng thấy gần gũi với cái bạn đó. Liên quan với em đúng không? Ok. Thế thì bây giờ chúng ta đang tò mò xem nhân vật của chúng ta là ai và có điều gì mà liên quan đến chàng Thúc Lĩnh Lincoln này. Chúng tôi mời quý vị chúng ta cùng theo dõi clip nhé. Xin chào mọi người đã đến với chương trình Người Kết Nối. Hôm nay Lincoln rất là vui khi mà giới thiệu với mọi người một tình yêu rất là lãng mạn, rất là đẹp. Nhưng tình yêu đó lại liên quan đến Lincoln. Mọi người có thể tưởng tượng được tại làm sao một cái cuộc tình rất là đẹp mà liên quan đến người thứ ba hay không? Nếu muốn biết, theo bước Lincoln nha. Bonjour, excusez-moi. Je cherche quelqu'un du nom de David. Je ne sais pas si vous êtes du quartier ou si vous connaissez un peu les environs ou pas. Sorry, I don't speak French. Can you speak English? Nói tiếng Việt Nam được không? Mais je cherche quelqu'un qui s'appelle David, qui habite ici. C'est un ami. David. Oui. Je sais pas si. David. David. Someone speak in French. I don't understand. You don't understand? At all. I'm here. I take this. Bonjour. Bonjour. Moi c'est Lynn ou Lincoln. David. Enchanté. Je ne sais pas si vous êtes bien David, Ouais. la personne que je recherche pour l'émission Người Kết Nối. Oui, c'est moi. D'accord. So it's searching for me. Searching for you. Why? Yes, for the TV show. Yeah. So you found us. Dạ, xin chào chị. Thì Speak Vietnamese. em là Lincoln, thì hôm nay là em là cái người sẽ đưa mọi người đến với chương trình Người Kết Nối. Dạ mà anh với chị là kết nối với nhau rồi, vợ chồng rồi cần kết nối nữa hả? Không, bây giờ là kết nối khán giả để biết là cái sự kết nối nó như thế nào. Ok. Hôm nay là hai anh chị có đi đâu không, hay là có làm một cái gì không cho em đi theo với? Thì hôm nay thì anh chị sẽ đi dạo trước. Bữa nay có kế hoạch đi về thăm gia đình ở Tây Ninh á. Dạ, tốt quá. Dạ rồi. Dạ. Đi theo luôn hả? Nếu mà được thì cho em xin đi theo luôn được Đi không chị? chứ. Vui. Đó, thì bây giờ mọi người đã hiểu là cái việc liên quan đến Lincoln là cái gì rồi. Lincoln không phải là người thứ ba, mà thực ra là liên quan đến tiếng Pháp. Thực ra hồi nãy cảm giác nói tiếng Pháp rất là lâu rồi, cảm giác nó còn hơi ngược một chút. Nhưng mà thôi, bây giờ sẽ cố gắng dịch cho mọi người hiểu là anh đó nói cái gì, như thế nào, và bây giờ mình đi nha. Vi Vân, một diễn viên trẻ tuổi, tài năng. Cô từng tham gia diễn xuất tại nhiều sân khấu kịch lớn nhỏ và nhiều TVC quảng cáo khác nhau. Không chỉ chăm lo sự nghiệp, cô vừa kết hôn với một anh chàng điển trai quốc tịch Pháp tên David Guilban. David Guilban, hiện anh làm việc tại một công ty chuyên về kỹ xảo điện ảnh. Cùng tìm hiểu xem câu chuyện tình yêu và lý do mà David tiếp tục ở Việt Nam là gì. Vậy sao? Dạ. I'm making the breakfast and you visit the Yeah. flat. Okay. Cái này là những cái hình như kỷ niệm á, mình đi đâu á, xong rồi mình in một vài tấm ra để mình nhìn mình nhớ. Bức hình này là lần đầu tiên hai người chụp chung với nhau luôn. Lần đầu tiên selfie với nhau luôn. Là cái bức hình này. Cái này là cũng ở Pháp nhưng mà ở trên cái train, Metro. cái tàu ở cái metro, đúng rồi. Còn cái này là kỷ niệm 1 năm quen nhau. Đó.
Et puis il y a ça, là, le blé. Ouais. En fait, ça vient du village de ma mère. D'accord. Et c'est les gens du village qui lui ont offert. Ça porte bonheur pour les jeunes mariés. Thôi cái này y như là mình coi trong phim chứ thực sự là thời thực tế bây giờ hiện đại giờ ít người ta nào mà người ta nhiệt tình mà lại có một cái món quà nhỏ thôi mà lại ý nghĩa như vậy á. Rất ý nghĩa, Người rất trong hay. làng người ta làm xong người ta chúc phúc cho mình, ta gửi lại cho mình về tới Việt Nam luôn. Thiết kế ảnh cũng thích kiểu nước ngoài vậy đó. Ảnh thích có cái quầy Có bar quầy nè. bar để mà ăn. Đúng rồi, bia rượu này nọ đó. Với lại có cái bếp gần như vậy là theo cái em ở Pháp biết Dạ đúng đúng không? rồi, thấy giống y chang luôn. Y chang luôn. Đến với đất nước hình chữ S vào tháng 1 năm 2015 với David, anh đã thực sự thích nghi con người và môi trường ở đây chưa? Quel était ton job avant en France? Ouais. Tu as commencé avec quelles études et puis maintenant tu fais quel travail? Alors en fait, moi j'ai commencé il y a un moment maintenant, il y a une quinzaine d'années. J'ai fait une école de cinéma à Paris. D'accord. Ensuite, je me suis mis à travailler pendant un peu plus d'une dizaine d'années. Et un jour, j'ai celui qui est devenu mon associé ici qui m'a appelé en me disant qu'il voulait venir au Vietnam ouvrir une boîte. D'accord. Et il m'a demandé si je connaissais quelqu'un. Et je lui ai dit, moi je suis là. Je suis prêt. Voilà. Et je suis venu. Je connaissais pas le Vietnam. Je n'avais jamais vraiment pensé au Vietnam en fait. Et puis je suis venu, je l'ai accompagné. On a ouvert une société de post-production. Ok, d'accord. Et voilà. Ok. On a sorti, plus récemment, on a sorti 2 films cet été, c'était Doi Moi, Đôi mươi. voilà. Luc Văn Tien. Luc Văn Ah, Tien. Lục Văn Tiên. So, you understand? You don't talk about me. Et oui, plus important encore, on a sorti, on a aidé la troupe de Van, Tia Alia, Oui. à faire Tam Cam, Ah, qui est d'accord. là-bas. Tấm cám chuyện mình lập kể. Wow. Et à côté, c'est moi. Tấm cám là chị là con tấm đó. Vì hiện tại đang có một cái món Pháp, một cái món là crepe Lincoln rất là lâu rồi mới được ăn trở lại. Thì để hỏi anh ấy về những cái món ăn Việt Nam thử. Est-ce que je peux poser des questions sur la nourriture vietnamienne? Oui. Alors c'est un grand sujet. Ouais. Est-ce que tu connais par exemple les, comment on appelle ça, lẩu mắm? Ça, c'est les bouillons mais avec mắm, c'est le poisson mais un peu Ouais. avec de l'odeur. Ouais, la sauce un peu forte là. Voilà, c'est ça. Ouais. Est-ce que tu arrives à C'était hyper drôle parce que pour le mariage, j'ai ma famille qui est venue ici et on a été à Phu Quoc Oui. quelques jours et tout le monde voulait absolument visiter une fabrique d'huile de poisson, de sauce de poisson. Et en fait, à un moment donné, on avait les vitres ouvertes du bus et on est passé pas très loin. Et tout le monde a changé d'avis. Tout le monde a changé d'avis, plus personne a voulu voir ça. D'accord. Mais en fait, en arrivant, ça a été un peu compliqué parce qu'il faut quand même s'habituer à des choses, à une vie qui est quand même très différente, une culture assez différente. Absolument. Ouais. Et déjà, la nourriture, la façon de manger. Le goût il est différent. Le déjà, goût est différent, les même la plats, etc. manière. C'est-à-dire qu'on mange près du sol. Oui, c'est ça. Et pour quelqu'un comme moi qui est pas du tout souple, Grand, c'est oui. compliqué. On est comme ça. En Voilà, plus, c'est on ça. a des baguettes, on n'a pas l'habitude, alors ça part partout. Ça déjà, c'est difficile. Donc, Ôi, đợt đó đi qua Pháp xong rồi cái nhớ món ăn Việt Nam mới nhớ kinh khủng luôn. Tại vì bên đó ăn món Pháp mà đâu có món Việt Nam đâu. Nhưng mà phải có cơm mà phải không chị? Có cơm mà. Cơm nhưng mà không phải sao? cơm. Người ta nấu cái kiểu gì á. Merci. Xong cái trời ơi, nhớ quá. Xong rồi cái lúc mà đi máy bay về trên máy bay đường về Việt Nam á, ăn 2 cái hộp mì liên tục mà cảm giác chưa bao giờ ngon Nó thế sướng đúng vậy. không? Bố một qua bệnh sống không biết sao. Bên Pháp mà về á, mà thử những cái văn hóa của Việt Nam mình á, là người ta như là lần đầu á, rất là hào hứng thử, nhưng mà thử vô thì có cái được có cái không. Nhưng mà đặc biệt nha, món Việt Nam là gia đình Pháp rất là thích. Anh đã biết cũng vậy, rất là thích ăn món Việt Nam. ouais, mais je mange pas d'œufs en fait. D'accord. Donc je pose même pas la question. Les omelettes, tout ça, il n'y a pas de problème. Mais après, des œufs au plat, j'en mange pas. Donc je me suis même pas posé la question. D'accord. Est-ce que tu as essayé ou pas? Non, comme je mange pas d'œufs, j'ai même pas cherché en fait. Ça ne m'a On les pas autres repoussé. s'entendent déjà avec les poussins. Non, pas trop. D'accord. Pas trop. Mais j'ai voulu faire essayer ça à des gens. Non, ça, les Ça va. Français, c'est pas trop. Hein, je Moi non plus. Ouais. Quand on voit le truc, Ouais. Kể cả Lincoln trong ăn hồ vịt lộn nó cũng là một cái rất là đặc biệt, tại vì mình thấy được cái con chim ở trong, còn thấy lông lá này nọ cho nên rất là hơi hơi dè chừng một chút. Il y a beaucoup de demandes. Donc c'est très prenant. Dès qu'elle est enceinte, en fait, j'ai décidé d'arrêter.
pour qu'on ait un peu de temps ensemble et pour s'occuper aussi du bébé et tout ça. Chúng ta đến với câu chuyện rất thú vị về một cô gái Việt đã kết hôn với một chàng người Pháp. Và tôi thấy ánh lên cái ánh mắt ghen tị của Miko Lan Trinh khi mà cô ấy có thể nghĩ là cô ấy muốn trở thành người kết nối trong cái câu chuyện này, nhưng mà không được. Tại vì nhân vật của chúng ta phải nói tiếng Pháp thì không ai khác đó chính là Thúc Lĩnh Lincoln có thể trò chuyện bằng tiếng Pháp. Cho nên là cái số này khi mà thay đổi người kết nối thì tôi cũng hơi thắc mắc, thì giờ tôi đã hiểu vì sao rồi. Muốn an toàn cho gia đình của người ta. Dạ. Anh này. Thưa quý vị, Vi Vân là một cô gái diễn viên kịch và Nguyên Khang đã từng làm việc với Vi Vân ngày đầu tiên mà Vi Vân bước chân vào cái con đường diễn viên. Khi mà lúc đó mà Khang làm một cái talk show với những người nổi tiếng thì Vi Vân đóng vai một cô tiếp viên hàng không, Nguyên Khang là cơ trưởng. Rồi sau đó thì Vi Vân bước chân vào IDCAP thì Nguyên Khang cũng có đi xem rất là nhiều cái vở diễn của Vi Vân, thì nhận ra là cô bé này rất là lanh lợi, thông minh và có một cái nét gì đó khá là đẹp, rất là ăn ảnh. Thật ra mà cái nếp sống, cái văn hóa nó khác nhau như vậy cũng gây rất là nhiều trở ngại, khó khăn cho mình trong những cái việc sinh hoạt hàng ngày. Rồi chưa kể cả là việc mình phải làm việc với người Việt Nam ở đây, một cái ekip hoàn toàn mới, và những cái khái niệm điện ảnh chắc chắn là nó cũng có cái khoảng cách với nhau. Đúng rồi. Nhưng mà đây có thể là một cái sự trải nghiệm của một cái người trẻ và họ thích được khám phá. Chị cảm thấy là phục ảnh ở cái chỗ là cái nơi mà ảnh được mời gọi đến không phải là một cái đất nước chẳng hạn như là nó đang phát triển và nổi tiếng về cái ngành điện ảnh như là Hàn Quốc, Thái Lan hay gì, mà đặt chân đến Việt Nam. Ảnh cũng nhận lời bởi vì ảnh nghĩ là ở Việt Nam chắc cũng có một cái sự thú vị nào đó. Thì trong cái văn hóa người Pháp là một lúc nào đó thì mình có thể đi nước ngoài để học hỏi được nhiều hơn. Thì đó cũng là một cái trải nghiệm, cho nên chưa có ràng buộc hết, cho nên có thể đi được. Như vậy thì Nguyên Khang thấy được 3 lý do để ảnh ở Việt Nam. Thứ nhất là ảnh đã tìm thấy được rất nhiều cơ hội việc làm ở đây. Thứ hai là ảnh đã có được một cô vợ Việt ở đây, tức là đã ổn định gia đình, mà bây giờ lại có thêm một đứa con ở đây nữa. Đây là 3 cái lý do chính để gắn kết và giữ chân ảnh lại ở Việt Nam. Vậy thì chúng ta hãy cùng theo dõi clip câu chuyện xem là ai đã chinh phục ai đã gọi là Việt Nam mình hay gọi từ là thả thính ai. Tại Đúng vì rồi. Bây giờ phải nói Vân là nói kỹ cái tình huống đó đi để em biết, em học về sau. Thấy không? Trước sau nói vậy cũng đã lộ ra cái việc cô ấy cũng đang muốn tìm hiểu là tại sao cô kia có thể lấy một anh chồng đẹp trai đến như vậy. Đó, mời quý vị chúng ta sẽ cùng theo dõi nha. Cái này là hình cưới album của hai vợ chồng chụp hình cưới. Mà thấy có để lên một cái website luôn đúng không? Có một cái website có về câu chuyện của hai người nữa. Alors en fait la première fois on s'est rencontrés, elle m'a pas vu. D'accord. Il y a que toi qui l'as vu. En fait on faisait elle faisait une pub. Ouais. Et moi c'était mon premier film ici au Vietnam. Em nghĩ coi đó là cái dịp mà cái quảng cáo á, quay cái quảng cáo, ảnh làm một cái quảng cáo mà chị là diễn viên chính. Thì thường người ta nhìn chị thôi chứ chị đâu có nhìn người ta. Em dậy đi, xem kìa, có chuyện này lạ lắm, ngoài kia có tuyết kìa, xem đi. Thì em sẽ cho anh. Anh, cái này anh làm hả? Anh làm với ai? Bye bye. Peut-être 8-9 mois plus tard, demain je vois une invitation sur Facebook de Van. Moi je la reconnais parce que j'ai passé peut-être 3 semaines tous les jours à regarder les images quoi. Et puis bon, au bout d'un moment j'accepte, je fais bon j'accepte quoi. Người này làm bên nhà sản xuất, mình lại là làm bên công ty này nọ đó, thì mình nghĩ là mình có mối quan hệ thì mình cứ ấy thì cơ hội làm việc thì sao? Đó, thì mình mới add ảnh. Thôi xong tự nhiên cái thì anh ấy mới nói lúc đó là tự nhiên cái mình bị mang cái danh mà dạng như là cọc đi tìm trộm. Et donc après votre premier rendez-vous ça s'est passé comment? Et son anniversaire est arrivé. Et là je me suis dit bon, on y va, on verra bien, au pire je me ferai charrier quoi, c'est tout. Anh gửi một cái tin nhắn dài vậy nè, mà anh ghi là hi, rồi anh nói là có thể là em không có biết anh nhưng mà chúng ta đã từng làm việc trong cái job đó và này nọ, nhưng mà bây giờ đã qua sinh nhật rồi nhưng mà anh vẫn muốn chúc là mừng sinh nhật, và viết dài lắm. Mình biết tìm thấy là người này là một người rất là tử tế và là có suy nghĩ khi mà đặt cái tâm của mình vào khi mà mình gửi một cái tin nhắn á. Cái cảm giác của mình lúc đó là mình đã có thiện cảm từ lúc trước rồi, bây giờ lại gửi cái tin nhắn lại thiện cảm lần nữa, cái lại double, thành ra mình nhấn trả lời luôn. Vậy là lần đầu tiên gặp nhau hẹn.
Và chị đã đi rất sớm đúng không? Chị đã đến rất sớm. Chị đi trễ thiệt nhưng mà tại chị cũng có lý do chứ bộ. Mà chị đi trễ bao nhiêu lâu? Thì anh nói sao thì nghe vậy chứ chị cũng đâu có nhớ đâu. Anh nói chị đi trễ 1 tiếng 17 phút thì chị biết vậy. Anh cũng kiên nhẫn dữ lắm, phải ngồi chờ. Mà từ dừng gặp lần đầu tiên mà thường mà đi trễ tới cỡ đó là người ta sẽ không chờ đâu. Tại đâu có biết nhau đâu. Hai đất nước khác nhau mà về văn hóa. Cho nên trong đầu chị đã thoáng cái suy nghĩ là thôi chắc là mình chỉ quen người này cho vui thôi. Chứ không có phải là đi xa, đi không có nghĩ là xa hay là chồng tương lai hay cái gì đó. Thôi mình lo sự nghiệp đi, mình quen cho vui thôi. Thì mình phải nghĩ về cái vấn đề là cái trường hợp là mình phải xa người này, mình phải chia tay. Sao tự nhiên buồn quá, không hiểu tại sao hết. Buồn quá chị buồn luôn, tự nhiên khó chịu tới cái việc đó. Xong rồi cái nói chuyện với nhau, xong cái tự nhiên cái mình bất chấp tất cả luôn. Tại vì người này đã cho mình niềm tin quá nhiều. Nhưng mà cái khó là khó cái sự lựa chọn của ảnh. Nói về hai người thì để cái người mà gánh chịu phải 70-80% thì chắc phải nói về ảnh thôi. Ouais, mais je crois que c'est ça aussi qui fait que ça a marché, c'est que les difficultés des fois font que on se rapproche vachement plus et après. Lúc mà mới quen nhau á thì sao ta, không có nói được, không biết ảnh nói gì hết á. Ảnh là người Pháp á, khi mà ảnh nói tiếng Anh á thì mình có nhiều từ á mình không có nghe được, tại vì thích nhau rồi cho nên là cố gắng hết sức kiểu vậy đó. Cái gì không biết á là hỏi lại, cái gì không biết là hỏi lại. Nhưng mà bây giờ thì có nhiều thời gian thì vì không có bận rộn nữa, mình dành thời gian làm cho thời gian thai kỳ rồi là thời gian làm mẹ, thì có nhiều thời gian thì Vân muốn là học tiếng Pháp để có thể nói chuyện với gia đình. Tại vì bây giờ mình không phải sống cho hai đứa nữa, còn mình còn gia đình nữa, thì mình phải học tiếng Pháp để mình có thể giao tiếp, mình quan tâm tới gia đình. Và anh cũng nói là anh cũng phải học tiếng Việt để có thể nói chuyện được với bố mẹ và không cần phải vợ dịch nữa. Mà chưa biết khi nào thôi, đợi chiều nay đi về nhà đi rồi anh nói đi rồi mới thấy vui. Giữ lời hứa trước đó của đôi vợ chồng son, Lincoln đã có dịp về Tây Ninh, quê vợ của David. Ba mẹ, cô chú, đây là bạn Lincoln. Thì cứ coi bạn nó như là một người bạn của con trong gia đình vậy á, bạn Lincoln. Dạ các cô chú. Lincoln thì bạn là người Pháp á, bạn là Việt kiều Pháp. Thì bạn sống bên Pháp thì bạn về Việt Nam bạn làm việc thì bạn nói cả tiếng Pháp thì dễ lắm. Bây giờ con không cần dịch nữa là các bạn này vẫn dịch cho David hết. Lincoln thì đây là gia đình của Vân. Với cái đây là anh em gia đình hết, thân lắm. Chắc là chút xíu nữa phải nhờ David nói thử coi cậu cô chú như thế nào, có nhớ tên đầy đủ mọi người hay không. Okay, so you now you. Naomi, okay. Yeah. No, just standing. You repeat. I repeat. Yeah. But in Vietnamese. No. In my family. Yes, no. It's easy. Con mời. Con mời. Mọi người. Mời người. I can do Ancom. Okay. Con món gia đình Ancom. Good, okay. Nói lẹ đi ông, nói lâu lại quên. Hả? Này chị cho bữa đó vậy nè, bữa đó là uống rượu phải không? Uống rượu xong xỉn. Mà Huy thì nói tiếng thì ví dụ câu lạc bộ này là rành lắm, tên này nọ là thích lắm, mà tiếng Anh thì bập bẹ, dù nói chữ này chữ kia được thì vẫn giao tiếp thì Anh á. Xong rồi 1 ly vô nha, xong rồi Chelsea nha, 2 ly vô Manchester nha, là đó là vậy là rồi xong rồi tới. Con các cháu về thì gia đình có chuẩn bị thức ăn. Wow. Dạ nhẹ thôi. Dạ. Cảm ơn cô chú. Chắc mời các cháu cùng cùng đi gia đình. Dạ. David Vân. Dạ cảm ơn cô chú nhiều. Bah, ils sont là dans le coin, je sais pas si on peut aller les voir, tu vois, enfin on peut y aller mais c'est vraiment un truc qui m'a plu quand je suis venu. D'ailleurs on en a récupéré, toute ma famille a voulu en prendre quoi. En fait comme dans ma famille tout le monde travaille le fer également. Donc c'est un truc qui vous a vraiment connecté en fait. C'est des choses de famille si tu veux, ils travaillent le métal, ils ont... ça, ils les vendent ou pas? Oui, ils vendent ça, ils en font toute la journée si tu veux. Thế nên là gia đình cứ làm mâm cơm thôi thì toàn là gia đình cả, thì rất trân trọng mời gia đình mình nâng lên. Thật ra giống như hồi sáng mà anh David có chia sẻ đó thì
với 2 năm, gần 3 năm ở Việt Nam rồi thì cái việc gấp đũa anh ấy cũng đã học được dần dần và bây giờ cũng gấp được. Est-ce que tu peux nous remontrer? Je sers tout le monde. Oui. Ok, attention. Ok. Ok, un peu de poulet alors. Hop. Nó gấp, nó thấy mình gấp lấy của gấp hạt đậu nó mê lắm mà nó không biết sao nó gấp bóc luôn. Avec les os, c'est un peu plus compliqué mais. Cái ngôn ngữ nó bất đồng, tức là khó nói lắm. Cho nên là em hỏi để biết đây mấy chú ở đây từ cái anh cũng đến cái tiếp xúc đó là hỏi để biết có hài lòng không và cách đối xử là như thế nào. Ça revient à ce que je disais juste avant, c'est-à-dire que venir ici, ça fait du bien. Et dès le début, même si on a la barrière de la langue, il y a des choses qui font, qui sont comme ça partout sur Terre. C'est tu parles un petit peu de football, du coup tu peux te rapprocher, tu bois un petit coup avec les gens, ça rapproche et tout le monde est souriant, tout le monde m'accueille. Si on peut pas parler ensemble, on a toujours un petit geste, ça peut être juste ça ou quoi, donc on se sent bien accueilli. Như anh ấy nói là khi mà về đây anh ấy cảm thấy rất là thoải mái, bất động ngôn ngữ một chút. Nhưng cái việc đó không quan trọng, thì có khi mình chỉ cần làm một cái hành động thôi là mình có thể cảm nhận được mọi thứ. Về đây mọi người vui tươi là anh ấy rất là hài lòng. Comme ça. Comme ça. Exactement comme ça. Giống như Trang như lúc này, không cần nói gì hết, chỉ cần bắt tay thôi là đủ hiểu rồi. Et en fait tout était plein, c'était tout ça ici, c'était plein. Tout ça partait de là-bas, de la maison là-bas. Ok. Des briques rouges là-bas. Ah oui. Au bord de la route et ça revenait jusque là-bas au fond. Jusqu'après le voisin. Les arbres, d'accord. Jusqu'au voisin. C'était immense. C'est des mariages qu'on n'a pas en France. Quoi. On était 450 ou moins. Oui. Cái cảm giác này đó là cháu cũng rất ít gặp. Có nghĩa là cháu thì ở Sài Gòn nhiều, không bao giờ mà có sum họp được với một gia đình như vậy. Thì hôm nay về được một cái không khí vậy thì đúng là ấm áp luôn. Je voudrais les remercier parce que je sais que c'est elles qui ont fait tout le repas, qui ont tout organisé et que je leur dire que on est content d'être là et de pouvoir partager ce moment tous ensemble. Trước hết là anh David là muốn thật sự cảm ơn mọi người rất là nhiều vì cái bữa ăn này, tại vì biết là mọi người đã chuẩn bị rất là lâu và cũng phải rất là cầu kỳ và những cái món ăn mà anh David thích. Thì thật ra là anh ấy rất là vui và cảm thấy ấm áp khi mà có thể chia sẻ được cái khoảnh khắc này với mọi người. Có một cái rất ấn tượng đối với Lincoln, tại vì anh David là người Pháp, là cũng một người đồng hương đi, và khi về đây cảm nhận được cái tình cảm của hai người thì Lincoln không có những cái lời nói nào khác, cũng không có đủ từ ngữ để mà nói, nhưng mà thật ra cảm thấy rất là tuyệt vời khi mà hai người đã kết nối được với nhau. Thì ở đây có một sự đặc biệt là không phải chỉ hai người thôi, mình có thấy rõ ràng là bây giờ cả hai gia đình đều kết nối được với nhau, kết nối được hai đất nước là Pháp và Việt Nam. Nhưng rất quý rằng cháu rẻ của chú. Và cảm nhận khi mà gặp David, rằng David rất là thật thà, rất mến khách, gặp các chú và các chú bác đâu đấy đàng hoàng, nhưng mà nó bất đồng ngôn ngữ, nhiều khi nói nó không được hiểu, mình không được hiểu, nhưng mà mình cũng không hiểu nó nói. Đây là cái cầu nối giao lưu giữa Pháp và Việt Nam. Thế là họ đã có bữa họp mặt gia đình thật ấm áp, những cái ôm siết chặt tình cảm, cái bắt tay đơn giản mà đủ đầy, và cả ánh mắt họ nhìn nhau nữa. Tất cả đã nói lên rằng họ đang hài lòng biết mấy. Như vậy là chúng ta đã biết được câu chuyện tình yêu nó đã bắt đầu như thế nào. Đấy, nhiều khi chúng ta cứ nói là bây giờ mọi người thu ngắn được khoảng cách với nhau nhờ cái Facebook. Chỉ cần một cái nút S thôi. Mấy anh mà muốn làm quen á thì chịu khó tạo ấn tượng bằng cách viết thư cho nó dài dài ra, nhiều ký tự ra, rồi kể một chút là mấy cô thấy cái anh này chu đáo quan tâm, chứ đừng có kiểu hai chào em khỏe không, vậy là mấy cô không thích đâu. Và hai bạn này còn có một điểm chung nữa là đều làm về lĩnh vực nghệ thuật. Đó, một bạn là diễn viên, còn một bạn là làm về công tác hậu kỳ của cái chuyện dựng phim. Thì hai bạn sẽ có rất là nhiều câu chuyện với nhau trong những cái lần hẹn hò đi nói chuyện. Thay vì là nếu mà hai người đã khác ngôn ngữ, khác văn hóa rồi thì việc mà chúng ta tìm cái điểm chung sẽ rất là khó. Thảo nghĩ cái nghề nghiệp của họ cũng là một trong những cái tác động để giúp cho họ gần nhau hơn. Nhưng mà có một điều là Vi Vân có chia sẻ trong cái đoạn này là lúc đầu thực ra là cũng không có hiểu anh này nói gì.
nhưng mà cứ cố gắng là do đã thích cho có cảm tình cho nên là cố gắng lắng nghe coi anh ấy nói cái giọng của người Pháp, tiếng Anh của người Pháp nó khó như thế nào, thì điều đó để cho thấy là cả hai đều có cái sự dung hòa nhau, cố gắng nhẫn nại vì nhau. Anh này cũng đã học tiếng Việt để có thể nói chuyện với gia đình nhà vợ, nhưng xem ra cả hai dường như chưa có thành công lắm khi mà anh này anh chưa nói được thạo tiếng Việt và cô này cũng chưa bắt đầu cái lớp học tiếng Pháp của mình. Anh ơi, anh thấy em làm ngược lại được không? Có nghĩa là bây giờ em chưa có bạn trai người Pháp mà em học trước. Em học tiếng Pháp trước. Em học tiếng Pháp là em sẽ gặp một người Campuchia. Nó nghịch cảnh như vậy đó, nên mất công lắm. Thôi bỏ đi. Cho nên là thôi em có gì thì em hỏi chị Thảo, như chị nhiều kinh nghiệm lắm. Cái đám cưới quê đó, cái đám cưới mà chú rể Tây mà về quê làm đám cưới, em cũng thấy đó là một cái hình ảnh vô cùng đẹp, vô cùng mặc áo dài đúng không? Dạ. Tại vì Thảo nghĩ đây cũng là một trong những cái quyết định của Vi Vân. Với lại sự đồng tình của David nữa thì hai bạn quyết định là sẽ đặt để cái văn hóa của quê nhà nhiều hơn trong cái đám cưới của mình, là một cái dịp rất là quan trọng. Bên cạnh việc cho David có thể hiểu rõ hơn về cái phong tục tập quán cưới hỏi ở đây, mà các bạn còn để lại ấn tượng rất là tốt với hàng xóm xung quanh nữa, bởi vì thấy David về tới nơi là không phải bà con ở trong nhà không đâu mà còn có hàng xóm nữa. Khi mà tiếp xúc với anh ấy nguyên ngày như vậy á, thì thấy là thực sự này rất là thương vợ, rất là yêu vợ. Tại vì có một việc là anh ấy sẽ sẵn sàng bỏ cái công việc, là tạm dừng công việc trong lúc mà Vi Vân đang có bầu để mà chăm sóc cho hai mẹ con, tới cho lúc nào mà sanh ra đứa con rồi thì anh ấy mới làm việc trở lại. Trời ơi, như vậy thì làm gì hai người có thể sống được trong cái thời gian đó nhỉ? Vi Vân thì sẽ phải nghỉ thai sản, còn anh này thì nghỉ làm việc rồi lấy cái gì mà chắc là có quãng thời để dành, nghĩa là nói chung là cũng là điều kiện khá giả. Nhưng mà anh quyết định như vậy thì chứng tỏ là anh rất là thương vợ thương con. Đúng rồi, có nghĩa là anh muốn dành thời gian nhiều hơn để cái khoảng thời gian của, tại vì thật ra thì quan niệm của người nước ngoài á là khi mà họ sanh ở bên kia đó thì đâu có nhiều người để phụ giúp, giống như bà nội bà ngoại rồi thêm cô giúp mà vú nuôi ở đây nữa, thì ảnh quyết định là đứa con đầu lòng của ảnh là ảnh sẽ tạm dừng mọi cái hoạt động, cái công việc của ảnh để mà ảnh tập trung vào thiên thần nhỏ của mình. Thì Thảo nghĩ đây cũng là một cái quyết định khá là tình cảm để chúng ta có thể một lần nữa ghi điểm cộng cho David. Hay quá đúng không ạ? Qua cái chương trình Vì sao bạn đến Việt Nam thì chúng tôi thấy là Việt Nam có rất là nhiều điểm để thu hút khách nước ngoài đến với chúng ta. Không chỉ là những cái món ăn, không chỉ về cơ hội nghề nghiệp, mà quan trọng là những cái người phụ nữ rất là dễ thương, rất là xinh đẹp. Và hy vọng là chúng ta sẽ cùng gặp gỡ những câu chuyện tiếp theo như thế nữa trong chương trình Người Kết Nối với phiên bản Vì sao bạn đến Việt Nam. Còn bây giờ nếu quý vị có những câu chuyện nào hay như thế liên quan đến những cặp vợ chồng như thế thì quý vị cũng có thể gửi cho chúng tôi theo địa chỉ là nguikếtnối@mcv.com.vn. Các bạn có thể liên lạc với chúng tôi qua số hotline là 0919 435 550 và trang Facebook mang tên Người Kết Nối. Bên cạnh đó, nếu như mà quý vị có bỏ lỡ bất kỳ một chương trình nào của Người Kết Nối thì chúng ta có thể truy cập vào kênh YouTube MCV Media hoặc là Love TV, nhấn subscribe để quý vị có thể theo dõi lại. Và mọi người có thể theo dõi chương trình Người Kết Nối trên kênh HTV7 vào thứ Tư hàng tuần vào kênh giờ 22:45. Một lần nữa thì Nguyên Khang, Thúc Lĩnh Linh Kênh, Miko Lan Trinh và Thanh Thảo xin kính chào và hẹn gặp lại. Mười 16 tuổi, Võ Minh Lâm đoạt giải chuông vàng ngọc cổ truyền hình mùa đầu tiên năm 2006 và hơn 10 năm nay anh vẫn miệt mài tập luyện, vẫn không ngừng học hỏi, vẫn sống dưới những ánh đèn sân khấu. Vì với Võ Minh Lâm, kiếp tầm phải trả nợ dâu. Thật ra cũng tội nghiệp cho con ngay từ nhỏ nó cũng bị thiếu vắng, thiếu thốn.